Nếu cần, bạn hãy xem phụ đề song ngữ bên dưới mô tả. Nhớ chủ động nói lặp lại to rõ nhé. Bắt đầu thôi. Nghiệp chướng. Karma. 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 Niết bàn. Nirvana. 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 Sự tôn kính. Reverence. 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 Sự giác ngộ. Enlightenment. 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 Có công đức. Meritorious. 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 Luyện tập. Practice. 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 Đạt được. Attain. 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 Ảnh hưởng. Influence. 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 Điều kiện. Conditions. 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 Hành động. Actions. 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 Phước lành. Blessings. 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 Tinh thần. Spiritual. Spiritual. Spiritual.